Rồi, hello, xin chào tất cả các bạn nha. Thì hôm nay An lại quay lại với các bạn với một cái chủ đề nó cũng liên quan tới gọi là cái tình yêu. Thì nó như thế nào? Có nghĩa là cái kỷ niệm. Thì trong cuộc sống của chúng ta ai cũng phải từng yêu và cũng từng có một cái mối tình đầu, và cũng từng phải trải qua một số gọi là buồn vui, giận hờn vu vơ, rồi gây nhau, cãi nhau, dẫn đến sự chia tay. Thì á, trong cái quá trình á, thực sự ra mà nói á, các bạn chia tay một người á, một đối phương á, kể cả nam và nữ, nó rất là đơn giản. Còn khi mà các bạn yêu lâu khoảng cỡ 4 đến 5 năm á, các bạn chia tay rồi á, thì cái liệu trình của nó rất là, nó sẽ như thế này. Mình không biết là An nói nó có đúng hay không, nhưng mà An nghĩ là sẽ có một số người đã từng phải mắc phải cái tâm trạng như thế. Nếu chia tay vì một cái lý do là có người thứ ba thì cái đó An không đề cập. Nhưng đối với cái người mà trực tiếp chia tay, và cái người con trai và cái người con gái á, họ sẽ có hai cái này nè. Cái người con trai á, họ ít khi nào họ sẽ nói cái từ chia tay trước lắm. Còn người phụ nữ á, người con gái lúc nào cũng sẽ có một số bạn sẽ rất là hay sử dụng cái vấn đề gọi là chia tay để nói đến với người yêu của mình. Thí dụ như buồn cái chuyện đó, không thích cái chuyện đó, cũng có thể lấy cái vấn đề chia tay ra. Nhưng mà cái vấn đề chia tay đó cũng chỉ là một phần là giúp cho bạn nam á, cái người bạn trai đó là năn nỉ và dỗ dành và làm hòa thôi. Nhưng á, đối với An á, nếu như tính của An thì An sẽ không nói. An vẫn có thể An làm hòa, nhưng mà người con trai mà họ đã nói cái từ chia tay rồi thì hình như là khoảng cỡ 85% đó là sự thật, và không thể nào mà cái đó là, có nghĩa là An nói là 85% đó là chính xác, và cái sự quyết định chia tay của họ rất là nhiều và rất là ghê. Còn một cái nữa là sau khi cái quá trình chia tay, các bạn sẽ bị một cái hiện tượng, đó chính là các bạn sẽ bỏ bê tất cả mọi thứ, kể cả những cái hoạt động xung quanh, con người, bạn bè, bạn thân, bạn, bố mẹ, ai nói cái gì các bạn cũng không nghe hết. Cũng như một cái bài viết trước An đã nói, thì cái bài viết đó nó nói về là giống như khi các bạn á, đánh đổi một ván bài, là các bạn chấp nhận bỏ đi tất cả chỉ để đi một. Thì hôm nay An cũng chia sẻ cái vấn đề này. Khi các bạn chia tay thì cái tâm trạng của các bạn nó như sau. Một là các bạn sẽ buồn bã và ủ rũ, và lúc đó, cái lúc á, các bạn mà quen nhau á, thì nó có một số cái kỷ niệm, thì lúc đó các bạn sẽ không có nhớ đâu. Nó phải, tại vì nó thấy nó bình thường lắm, nó không sao hết á. Nhưng mà khi các bạn chia tay rồi á, những cái ký ức đó nó bắt đầu nó quay lại và nó giết các bạn. Nó giết các bạn là sao? Là khi các bạn cô đơn hoặc là các bạn một mình á, thì những cái ký ức đó nó sẽ quay về, và nó làm cho các bạn bị cảm giác rất là đau và rất là giống như là hối tiếc. Tại sao mà hay có cái câu á, có không giữ mà mất, thì các bạn lại tìm lại cái ký ức đó. Thì An cũng khuyên các bạn là nếu mà các bạn đang có mối quan hệ yêu đương, hoặc là hai người đang yêu nhau, chúng ta nên cố gắng giữ gìn và để tiến đến một cái hạnh phúc viên mãn, chứ đừng có vì một cái lý do. Có thể trong cuộc sống này nó có vô vàn cái lý do lắm. Đường đời mà, nó đâu có thể nào nói trước được là mình yêu nhau rồi mình sẽ cưới nhau. Cái đó thì không thể nào mà nói trước được. Nhưng mà An cũng mong là chúng ta nên hiểu cho nhau, và chúng ta nên san sẻ một phần nào đó thôi. Cuộc sống á, nó có nhiều cái lắm, nó có nhiều cái gọi là khó chấp nhận lắm. Nhưng mà nếu các bạn hiểu cho nhau, vì nhau, và có thể thông cảm cho nhau, thì chúng ta mới có thể tiến tới được một cái hạnh phúc viên mãn. Và còn một cái nữa An muốn đề cập, đó chính là trong cái quá trình mà làm sao á, sau khi các bạn á, tại vì á, bây giờ các bạn đã một người họ đã muốn chia tay với mình rồi, thì cho dù á các bạn có tỉ tê hay là các bạn có làm cái gì đi chăng nữa, thì họ cũng sẽ không bao giờ muốn quay lại. Tại vì cái quyết định đó nó đã rõ ràng như vậy rồi. Thì và có một cái hiện trạng nữa là tại sao á, sau quá trình thời gian chia tay xong thì sẽ có hiện tượng là người yêu cũ nhắn tin hỏi thăm và sẽ muốn quay lại. Tại vì họ chưa có thể nào chấp nhận được một cái người yêu mới, và họ sẽ có một
cái đối tượng lấy ra làm so sánh. Thí dụ như bây giờ bạn có những cái ưu điểm đó, nhược điểm đó, nhưng mà cái người mới á, họ không có được những cái gì của bạn sở hữu ngày xưa, tại vì mỗi người sẽ có một cái tính cách riêng, đâm ra là cái người yêu cũ họ sẽ không chấp nhận được nhiều, cho nên là họ sẽ có nhiều cái động thái là họ sẽ quay lại và họ muốn quay lại với các bạn. Nhưng cái lúc quay lại đó thì cái tình cảm nó sẽ không còn như xưa nữa, và nó sẽ có một cái gì đó nó rạn nứt rồi. Đến các bạn quay lại rồi thì nó cũng sẽ chia tay thôi. Cho nên chúng ta trong cuộc sống này làm sao để sau khi mình chia tay mình phải thay đổi nó nhiều thứ lắm. Cái đầu tiên nó thay đổi đó chính là bây giờ là không còn cái người đó nhắn tin mỗi ngày nữa, và tập cho mình một cái thói quen là hãy sống rất là thoải mái lên. Nhưng mà đặc biệt nhất đó là những người mà hay suy nghĩ á, thì sau khi chia tay nó rất là mệt, nó mệt nhiều lắm. Là cái cảm giác đó là ít nhất là nếu mà như kinh nghiệm của An á, là khoảng cỡ từ 3 đến 4 tháng. Ở xa thì nó đỡ nha, còn ở gần nhau nó còn mệt, nó còn có thể là nó dây dứt khoảng từ khoảng cỡ 6 tháng đến 1 năm thì các bạn mới có thể hồi phục lại, có nghĩa là giống như trong game mà gọi là hồi phục máu đó, là bình phục lại. Thì cái bài tâm sự này của An cũng chỉ muốn là các bạn hãy hiểu hơn, và có thể là cái này là những cái lời chia sẻ của An dành riêng lời chia sẻ của An thôi. Tại vì cái này là cái giống như là An nghĩ là cái kênh này của An tạo ra để An nói chuyện và kể chuyện cho các bạn nghe, chứ không phải là giống như là An đang muốn dạy các bạn, hay là An đang muốn chia sẻ cái gì mà nó gọi là nhiều quá, thì cái đó không phải đâu. Có nghĩa là cái này An chỉ muốn là tâm sự, và các bạn là những người bạn của An và muốn nghe An. Thì các bạn nào á có những cái câu hỏi hoặc là những cái gì đó mà nó muốn mà giống như là có người san sẻ, cứ để lại dưới phần bình luận, hoặc là nhắn tin thẳng vào trực tiếp vào fanpage của An, thì An sẽ có một cái bài. Mà yên tâm đi, những cái thông tin cá nhân thì An sẽ không bao giờ An để lên trên đây. Và An cũng xin chia sẻ và nhân diện qua cái video này, An cũng muốn gửi lời cảm ơn đến tất cả những thiên thần áo trắng đang gạt bỏ đi những cái chuyện cá nhân để đi phục vụ và cùng nhau chung tay chống dịch Covid. Và An cũng mong là các bạn chúng ta cũng hãy cố gắng vượt qua cái cơn dịch này, tại vì cái này ai cũng khổ hết. Thì An xin phép là gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất của An đến với tất cả các bạn đang phục vụ vì đất nước, vì đồng bào, để chung tay góp phần chống dịch Covid-19. An nợ các bạn một lời cảm ơn rất là nhiều. An nợ một lời cảm ơn nhiều lắm. Rồi thì An cũng chia sẻ đôi lời tới đây thôi. An xin phép được dừng video tại đây, và kính chúc các bạn ai coi video này sẽ có một buổi sáng, buổi trưa, buổi tối hạnh phúc bên gia đình và ấm áp. Và An cũng có một cái lời khuyên luôn là hãy nhớ đeo khẩu trang thường xuyên và rửa tay sát khuẩn trong mùa dịch này nhé. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một video gần nhất.